Biển của ta. Phải, không phải biển. Cái gì? Hồ. Giỡn hoài, bự gì mà hồ gì? Yeah, Great Lake mà. Phải không? Đây là cái lake được gọi là Lake of Michigan. Còn bên kia kìa, bên kia là thành phố Chicago. Đẹp quá. Hello. Hôm nay Vân Sơn và Bảo Trung có mặt ở đây để bắt đầu thực hiện những thước phim tài liệu đầu tiên của Vân Sơn Live Show in Chicagoland. Ủa, người ta nói Chicago sao ông nói Chicagoland là sao? Có nhiều người hỏi Chicagoland là cái gì? Theo như Vân Sơn biết đó thì Chicagoland được người ta bắt đầu gọi Chicagoland từ những năm 1926. Lúc đó thì thành phố Chicago bắt đầu sát nhập với những thành phố xung quanh của nó, kể cả những thành phố của những tiểu bang Indiana và tiểu bang Wisconsin, sát nhập với nhau thành một vùng đại đô thị thật lớn để liên kết với nhau làm những công việc như là chính trị nè, kinh tế nè, thương mại nè, văn hóa nè. Và hiện nay Chicagoland là nơi đặt đại bản doanh của 57 tờ báo lớn nhất nước Mỹ. Hơn 1.000 công ty lớn của Mỹ, trong đó kể cả những công ty như là Boeing nè, McDonald's nè, Motorola nè, United Airlines nè, và những công ty làm về financial, nghĩa là tài chính lớn của nước Mỹ đều đặt ở đây hết. Nhưng mà có người Việt Nam sinh sống ở đây nhiều không? Cộng đồng Việt Nam ở đây là một trong những cộng đồng Việt Nam lớn và vững mạnh nhất của miền Trung Tây Hoa Kỳ. Vậy là tôi khỏe rồi. Sao vậy? Có canh chua cá kho ăn. Qua Mỹ mà không cho ăn đồ Mỹ. Tôi không ăn đồ Mỹ. Đồ Mỹ có nhiều cái ngon lắm. Đợt này Vân Sơn dắt Bảo Trung đi ăn những nhà hàng nổi tiếng nhất của nước Mỹ. Cái hạn như là phở nè, đi lạnh quá. Chicagoland với dân số trên 10 triệu người, nhưng riêng thành phố Chicago chỉ có gần 3 triệu cư dân. Hàng năm, Chicago đã thu hút trên 40 triệu du khách trong và ngoài nước. Với hơn 10 tỷ Mỹ Kim hàng năm, ngành du lịch đã đóng một vai trò kinh tế quan trọng cho thành phố Chicago. Nhiều người trong số những du khách đã tìm đến con đường Michigan Avenue, hay còn được gọi là con đường thiên đàng mua sắm tuyệt vời của họ. Dữ quá. Wow. Rolex 30 mấy 40 ngàn. Đây là cái con đường Michigan. Cái con đường này á là con đường nổi tiếng của thành phố Chicago. Con đường này rất là dài, nhưng mà trong suốt một mile là hai bên là tất cả những cái cửa hàng shopping brand name trên khắp thế giới đều có mặt trên con đường này. Nếu như mà chúng ta đưa các bà đến đây thì phải chuẩn bị cái túi thiệt đầy. Phải có cái túi đầy thì mấy bà tới đây shopping nó mới đã. Thành ra Vân Sơn biết cái túi Vân Sơn nó không có đầy, thành ra Vân Sơn không có đưa cái bà của Vân Sơn tới đây. Nhưng mà anh Bảo Trung thì chắc chắn sẽ đưa bà của anh Bảo Trung tới đây. Tại vì anh Bảo Trung và bà của anh Bảo Trung có chung một sở thích, đó là shopping. Shopping. Lạnh mà thở ra khói luôn á. Quá. Nguyên cả thành phố này nếu mà xây dựng á thì không biết mất thời gian khoảng bao lâu. Chắc lâu lắm. Không biết được khoảng bao lâu. Nhưng mà thành phố Chicago nó có những cái lịch sử rất là hay. Vào khoảng năm 1871 thì có một cái trận cháy rất lớn. Cái đám cháy đó nó đã tàn phá hầu như 95% của toàn thành phố Chicago thời bấy giờ. Trời ơi. Thì anh biết phía sau lưng mình đó, nó là cái Water Tower. Và cái building kế bên đó là một trong những tòa nhà hiếm hoi còn sót lại sau trận cháy đó. Cái tòa Water Tower này nè, làm cái nơi mà xe cứu hỏa thời đó đã lấy nước từ trong này để mà chữa cái đám cháy của vào năm 1871 đó. Nhưng mà một cái điều may mắn là sau đám cháy đó thì chính phủ đã bỏ tiền vào thành phố này để xây dựng lại, liền lập tức xây dựng lại. Thì khi mà xây dựng lại đó thì job có, tất cả công việc làm có, tất cả mọi cái tiện lợi, tiện nghi và xây dựng thành một thành phố mới. Thành ra vào năm 1890 thì thành phố Chicago trở thành
một thành phố có nền kinh tế mạnh nhất toàn nước Mỹ. Hay quá. Lớn quá. Đây là cái công viên Millennium Park. Cái công viên này á, dịch ra tiếng Việt là công viên thiên niên kỷ. Cái công viên này nó được xây dựng lên với ý đồ là để chào đón thiên niên kỷ năm 2000. Cái công viên này với cái diện tích là rộng 25 mẫu, 25 acre, mẫu Anh đó. Và nó được coi là một cái công viên lớn nhất thế giới nằm trên một cái tầng hầm. Có nghĩa là ở dưới đây á là nhà để xe và đường đi đến những nhà ga xe lửa. Lớn quá. Tuy là với cái ý đồ là chào đón thiên niên kỷ năm 2000, khi mà bắt đầu nó planning để mà xây dựng đó là năm 1997, nó khởi công xây dựng với một cái chi phí là 150 triệu đô la. Nhưng mà nó không đủ chi phí, cho nên mãi đến năm 2004 nó mới hoàn thành cái công viên này và khánh thành cái công viên này với cái tổng kinh phí là 475 triệu đô la. Và anh biết là bởi vì phía sau mình là cái hột đậu. Đây là cái hột đậu nè. Cái hột đậu này nó như là một cái signature, một cái dấu ấn đặc biệt. Khi mà chúng ta đứng ở đây nè, chụp hình là người ta biết là mình đang ở Millennium Park. Sở dĩ nó làm hột đậu như vậy đó là tại vì khi mình đứng chụp hình như nè thì tất cả những hình ảnh của hai building thành phố á nó nhìn thấy vô trong hột đậu hết. Hay quá. Hay lắm. Qua bên kia thử coi. Đi. Cái gì vậy? Người ta lạnh quá. Lạnh cái gì? Đẹp quá nè. Ok, nói cho anh biết đây là cái con sông được gọi là sông Chicago River. Cái con sông này nó được bắt nguồn từ ở ngoài cái Great Lake. Nó chạy thẳng vào thành phố Chicago, nó chia thành phố Chicago làm hai. Và thành phố Chicago này đặc biệt hơn nữa đó là vừa rồi đó, cái phim Transformers 3 đã dùng bối cảnh của toàn thành phố Chicago này để thực hiện cái phim này. Khách du lịch lên rất là đông và đặc biệt trong cái thời gian mà thực hiện cái phim Transformers đó thì đã tạo được rất là nhiều công việc của người dân tại Chicago. Cái gì? Lạnh. Lạnh thì đi. Kéo vào xuống coi. Il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les. Đẹp quá, so romantic. So romantic. Chán vậy sao? Phong cảnh thì romantic, quay qua nhìn thấy mặt da này chán gì đâu. Phải chi có vợ tôi hay có người nào đẹp đẹp đứng kế bên cũng đỡ. Sống quá. Làm cho tôi không chán vậy. Tôi đang tưởng tượng là mình đang ở Paris, đi trên dòng sông Seine, hai bên là phố cổ này nọ. Quay qua giòn mặt râu ria không rồi, muốn trúng gió luôn. Thực ra thì Vân Sơn và Bảo Trung đang ở trên một chiếc tàu đi một cái tour trên dòng sông Chicago. Dòng sông Chicago này đó nó có cái chiều dài khoảng 165 dặm. Nó bắt nguồn từ ở hồ Michigan và nó chảy hòa vào dòng sông Mississippi. Con sông Chicago chảy ngang thành phố Chicago. Nó tạo nên cho thành phố Chicago một cái vẻ đẹp mà ít có thành phố nào có được. Anh thấy không? Con sông rất là thơ mộng ha. Rồi hai bên là những tòa nhà cao ốc do những người kiến trúc sư rất là nổi tiếng thiết kế nên. Có những cái tòa building, thí dụ như tòa building này nè, là nó có cả một cái zip code riêng của nó luôn. Một cái zip code riêng luôn nha, không có dính vào một cái gì hết trơn đó, ngầu không? Nó lớn tới nỗi vậy đó. Và đặc biệt một cái điều nữa đó, vào những năm 1900 trở về trước đó, cái dòng chảy của nó không phải là chảy vào dòng sông Mississippi mà nó chảy vào hồ Michigan. Cho nên những người dân của thành phố này hồi thời đó uống nước vô bắt đầu bị bệnh dịch tả, bị bệnh thương hàn, bắt đầu bị nhiễm độc. Thì chính phủ thời đó họ đã tính cách làm sao để họ đảo ngược dòng sông, không cho nước chảy vào hồ Michigan nữa mà làm sao phải chảy vào dòng sông Mississippi. Chảy ngược lại. Thành ra họ lót tất cả những cái đường chảy vào hồ Michigan và họ đào làm sao đó mà cho sông nó chảy ngược vào dòng sông Mississippi. Anh biết ha, chính nhờ cái sự tính toán thời đó đó mà họ ước tính rằng họ đã cứu được mạng của ít nhất là 5-7 ngàn người không phải bị bệnh dịch tả, bệnh dịch hạch hay thương hàn vào thời đó. Còn một điều này cũng đặc biệt lắm,
Hiện nay là chúng ta đang ở tháng 4, không? Tháng 4 của năm 2012. Thì năm nào cũng vậy, vào khoảng tháng 3 đó, vào ngày lễ hội Patrick là cái ngày lễ hội của người dân Irish. Thì họ đã nhuộm cả cái dòng sông này trở thành màu xanh lá cây. Nhuộm cả một dòng sông trở thành màu xanh lá cây. Cái màu xanh đó là cái màu xanh tượng trưng cho cái đất nước của người dân Irish. Nên ra họ nhuộm cái dòng sông này. Và người dân của thành phố Chicago đã uống rượu rồi ăn mừng ngày lễ hội đó. Giống như là Tết của mình nha. Bây giờ không nói nữa, bây giờ hai bên nhìn ra hai bên bắt đầu coi những building đẹp của thành phố Chicago. Trong khi chúng ta đi du lịch trên con sông Chicago, chia thành phố Chicago làm hai, nhìn building đẹp lắm. Une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Anh thèm ăn gì? Canh chua. Canh chua phải không? Dạ. Tôi sẽ dắt anh đi ăn đồ Mỹ. Nhà hàng này là nhà hàng nổi tiếng nước Mỹ, anh sẽ thấy. Đó, bây giờ đang quẹo vô Bà Kinh nè. Trước mặt mình là một cái nhà hàng, mà cái nhà hàng này là nhà hàng nổi tiếng nước Mỹ. Biết. Thấy cái hiệu là biết rồi. Hiệu gì? McDonald's. Nhưng mà biết trong này sẽ động có canh chua canh chua cá kho. Vậy. Nhà hàng lớn nhất nước Mỹ mà. Đúng, lớn nhất nước Mỹ thiệt. Thôi ông đi vô ăn đi, tôi ngồi đây không đi đâu. Gì? Ráng tôi ăn canh chua cá kho. Đi. Thôi không ăn McDonald's đâu, ngán lắm. McDonald's đâu cũng có, tự nhiên đi cái nửa tiếng đồng hồ lại để ăn McDonald's. Biết vậy nói nghe nè. Cái gì? Tôi biết á, là McDonald's ở đâu cũng có. Nhưng mà cái McDonald's này đặc biệt, McDonald's khác. Đặc biệt chỗ nào? Nó có cái lịch sử như nè, để tôi nói anh nghe. Là vào năm 1948 đó, có hai anh em. Một ông tên là Dick và một ông tên là Maurice. Hai anh em này ở bên California đó, ông mới mở ra một cái chỗ bán bánh hamburger và ông lấy tên là McDonald's. Anh biết vào cái thời 1948 đó thì cái McDonald's đầu tiên của hai anh em nhà đó mở là ở San Bernardino. Và cái công ty McDonald's ở bên California nó phát triển kinh khủng. Người nào cũng thích, dân thích lắm. Thành ra ở cùng thời đó, ở ngay tiểu bang Illinois, ngay thành phố Chicago, có một cái ông tên là Ray Kroc. Ông đã phát minh ra một cái máy mà bây giờ chúng ta gọi là cái máy milkshake. Thì ổng mới biết ở bên California có hai anh em nhà kia mở một cái tiệm bánh được mang tên là McDonald's mà bán rất là chạy. Ổng thích quá, ổng mới mang cái máy milkshake, ổng bay qua bên California. Ổng offer hai anh em nhà đó là ổng cho công ty McDonald's độc quyền cái máy của ổng luôn. Thì hai anh em nhà kia cũng thích cái máy này cho nên mời ổng vô công ty McDonald's làm việc. Sau một thời gian làm việc, ổng mới xin công ty McDonald's mở một cái ở bên Illinois, ở bên Chicago, miền Trung Tây Hoa Kỳ. Và đây là cái đầu tiên ở ngay thành phố Chicago cũng như là toàn vùng Trung Tây Hoa Kỳ. Anh biết sau khi mở ở đây, công ty làm ăn rất là phát triển. Và đến năm 1961, cũng chính ông Ray Kroc, ông đã offer mua lại toàn bộ công ty McDonald's của hai anh em nhà kia với giá là 2.700.000 đồng của thời năm 1961. Và kể từ đó, ông Ray Kroc, ông đã phát triển công ty McDonald's đi khắp thế giới. Thành ra coi như đây là cái McDonald's đầu tiên của thành phố Chicago, McDonald's đầu tiên của vùng Trung Tây Hoa Kỳ, và cũng là cái McDonald's có lịch sử của ông chủ McDonald's xây dựng đầu tiên trên nước Mỹ. Và đặc biệt hơn nữa là cái McDonald's này là McDonald's lớn nhất nước Mỹ, lớn nhất thế giới. Không có cái McDonald's nào mà lớn hơn McDonald's này nữa. Thành ra tôi mời anh bước vô đây ăn McDonald's để mình ngắm cái McDonald's nó lớn như thế nào. Mà cái bánh McDonald's có lớn không? Cái bánh McDonald's nó bự. Nghe anh nói cũng hấp dẫn quá, đi vô tao thử coi. Đây. Làm như mình có cảm giác hay sao hả? Vô màn nhà McDonald's mà lớn vậy nè. McDonald's cũng ngon nữa, ngộ. Ngon. Nếu bạn hết cái hamburger rồi còn đói bụng á, chơi thêm french fry. Ăn đi. À, đây tôi ăn cho anh coi. Tôi người ta, thật ra tôi ăn chỉ có vui thôi. Người ta ăn ít lắm. Đã lắm. Hồi đó ra McDonald's nhiều chỗ lắm mà. Vô tiệm ăn cũng có, lên xe ăn cũng có, mua về nhà cũng có.
Nhưng mà chưa bao giờ ăn cái McDonald's mà nó ngon vậy. Không tin quý vị thử coi. Bữa nào ghé thành phố Chicago đi, ghé McDonald's, kêu bất cứ món gì, lên đây ngồi vừa ăn vừa ngắm thành phố. Đẹp, ngon, thoải mái. Đồng ý không? Đồng ý. Chiều này khỏi ăn canh chua nha. Bậy. Ăn canh chua đó có cảm giác khác. Willis Tower, hay trước đây còn được gọi là Sears Tower, là tòa nhà 108 tầng ở thành phố Chicago, Illinois, với chiều cao 1.451 feet, tương đương với 442 mét, được xây dựng và hoàn thành vào năm 1973, với chi phí xây dựng tổng cộng khoảng 150 triệu Mỹ Kim vào thời điểm đó, tương đương với 1 tỷ Mỹ Kim ngày nay. Và cũng vào thời điểm đó, nó đã trở thành tòa nhà cao nhất thế giới và nó liên tục giữ vị trí kỷ lục này gần suốt 25 năm. Với 1.300.000 du khách hàng năm ghé thăm Willis Tower, du khách có thể cảm nhận được sự thay đổi áp suất không khí khi đi từ tầng 1 đến tầng 103 bằng một thang máy rất nhanh, chỉ có 60 second. Tại đây chúng ta có thể nhìn thành phố Chicago với góc cạnh 360 độ, và vào những ngày trời trong nắng đẹp, chúng ta có thể nhìn thấy xa đến hàng trăm cây số. Ngoài ra chúng ta còn có cảm giác rất mới lạ khi chúng ta đứng trên các hộp bằng đáy kính, hay còn được gọi là skydeck, để nhìn xuống đường phố của thành phố Chicago với độ cao 1.353 feet, hay tương đương với 412 mét. Willis Tower vẫn là một tòa nhà cao nhất trong Mỹ ngày hôm nay và là một trong những điểm du lịch phổ biến nhất của thành phố Chicago. Bước ra ngoài một cái skydeck để chúng ta thử coi chúng ta có sợ độ cao hay không. Vân Sơn thì hơi sợ tí xíu thôi, nhưng mà anh Trung thì rất là sợ. Sợ lắm. Lấy hết cái này là kêu bằng lấy hết gan dạ để mà cho có thể ăn cái dạ coi đi nha, chứ không phải là thấy đâu. Nhắm mắt lại dắt cái đi. Cho biết cảm giác này. Tôi đó thật sự không có cái gì sướng bằng khi tôi bước ra tới đó rồi mà chở vô tôi đi. Biết ăn thịt chó không? Biết sao biết. Vậy dắt cái đi ăn thịt chó nha. Giỡn hoài, ở Mỹ làm gì có thịt chó? Có chứ. Hot dog. Hot dog mà thịt chó gì? Thì dog là chó. À, có nghĩa là từ Việt Nam là hot dog là chó nóng. Đúng rồi. Tới Chicago phải ăn hot dog. Tại vì hot dog ở Chicago nó nổi tiếng khắp nước Mỹ, bởi vì nó là hot dog ngon nhất nước Mỹ. Phải không? Vô đây nè. Chicago hot dog đó thì nó ngon. Nó ngon đây là nó giòn, nó dai và nó béo. Nhưng mà nguyên trái luôn hả Sơn? Ăn liền nguyên trái. Cay không? Không. Tự luôn thôi nha. Không có cay. Ngon quá. Ớt cũng ngon nữa. Xứng đáng. Nên ghé number one street food ở Chicagoland. Nhiều món ăn ngon lắm, nhưng mà phải thử cái hot dog Portillo. Ok. Ngon quá. Ăn cái nữa. Michael Jordan. Ok, ông Michael Jordan mà ông còn có biệt danh là Air Jordan, có nghĩa là ông bay cao lắm, ông có thể nhảy rất là cao, bay rất là cao. Cái ông Michael Jordan này đó đã đi vào huyền thoại của làng bóng rổ của Mỹ và cả thế giới. Ông Michael Jordan này, ông đánh cho cái đội Bulls của Chicago, và Michael Jordan nổi tiếng đến nỗi là người ta nói là Michael Jordan làm cho thành phố Chicago nổi tiếng khắp thế giới.
Tại vì khi người ta nhắc đến Michael Jordan là người ta nhắc đến cái đội Bulls, và cái đội Bulls là cái đội của thành phố Chicago. Ông Michael Jordan này là huyền thoại lắm. Ông hold rất là nhiều record mà người ta nói là Michael Jordan sẽ là một người giỏi nhất trong lịch sử bóng rổ, và sẽ không có ai giỏi hơn ổng trong tương lai, sắp tới là không ai giỏi hơn ổng được. Ông nắm 2 cái gold Olympic của bóng rổ và 7 cái vô địch NBA trong thời gian ông chơi tại Bulls. Không có ai mà làm được như ông hết. 29.277 point, có nghĩa là 29.277 điểm khi mà ông chơi cho Bulls. Kinh hồn lắm. Đây là cái tượng được dựng lên khi mà ông Michael Jordan về hưu, được dựng lên vào ngày 1 tây tháng 11 của năm 1994. Và cái tượng này nó được đặt dưới một cái khối đá bằng granite cao 5 feet, và cái tượng này cao 12 feet và nặng 2.000 pound. Cái ông Michael Jordan này có liên quan tới thằng con Văn Sơn này. Thằng con đầu tiên của Văn Sơn á, Văn Sơn đặt nó tên là Charlie, tại vì hồi nhỏ Văn Sơn rất là mê Charlie Chaplin. Nhưng mà đến khi đẻ thằng con thứ hai đó thì đặt nó là thằng Michael, bởi vì Văn Sơn mê ông này, ông Michael Jordan này nè. Thành ra bây giờ á, là cái thằng con của Văn Sơn, thằng con thứ hai là liên quan tới ông này. Úi cha. Từ thành phố Chicago lái xe khoảng 45 phút về hướng đông, chúng ta sẽ gặp thành phố Carol Stream. Tuy chỉ có vài ngàn người Việt Nam sinh sống, nhưng tại đây được xem là thành phố có nhiều người Việt thứ hai của tiểu bang Illinois, chỉ sau thành phố Chicago. Những cơ sở thương mại của người Việt đã ra đời theo sự phát triển của cộng đồng. Vì thế cho nên nhà hàng, quán ăn, các chợ tạp hóa, các văn phòng dịch vụ và ngay cả những cửa hàng văn hóa phẩm, CD, băng nhạc cũng có bán tại đây. Đi. Khoan hả? Sao? Kiếm gì ăn đi. Đói quá. Muốn ăn gì? Kiếm gì có nước á, mì hay phở gì đi. Mì phở phải không? Phở đi, phở đi. Giờ bên kia Kỳ đó cây xăng ông ơi. Nó không phải tên phở. Phở mì gì có nước rồi, hút vô coi. bạn nó đỏ gì kìa? Thôi đi bô không nổi. Diễn ngoài cái bên. Đây, cái bên là chợ Phan Thiết mà. Trong đó có phở. Trong chợ Việt Nam mà có bán tu gô hả? Không có bán tu gô. Cái gì? Phở gói á. Nữa, bắt ăn mì gói nữa. Mì gói hoài luôn. Thôi, ngán lắm ơi. Giờ không ăn mì gói phải không? Thôi. Vậy thôi đi. Đi đâu? Đi lên xe. Thôi, ăn. Có gọi không? Bảo đảm trong đó thế nào cũng có nước mắm à. Ồ, chợ lớn quá. Chà, chợ này bán đủ thứ ha. Thôi, vô kiếm phở cái gì đi ông ơi. Vô kiếm mì gói chắc ăn. Mì gói. Đó, nè, phở nè. Đâu? Đây là phở bò nè, đó. Phở gà. Phở gà nè, đó. Giờ muốn ăn phở gì? Nói đi. Bò gà luôn. Bò gà luôn. Rồi cho anh nguyên thùng luôn. Bậy. Nè, bưng nguyên thùng nè, một thùng. Trời, ăn đây thôi, tối gì ăn nữa hả? Cái thùng vậy. Hai anh Trung, hai anh Văn Sơn. Dạ, chào em. Dạ. Em đi chợ hả? Dạ không phải, em là chủ ở đây. Trời ơi, chủ. Chủ trẻ quá vậy? Dạ. Ở đây là em có cái đặc biệt, ở đây là nấu bánh canh tươi ở đây mỗi ngày, với lại có làm chả quẩy tươi. Có bánh canh. Có quầy tu gô. Xin hỏi tên bà chủ là gì? Dạ em tên Loan. Em tên Loan, ok. Bà chủ ơi, khoan làm bánh canh để cho hỏi thăm cho này một xíu. Sơn. Cái gì? Làm bánh canh gì? Ăn bánh canh rồi làm. Từ từ, bánh canh ăn lúc nào cũng có nhưng mà chủ chợ mà trẻ đẹp gì kiếm khó lắm. Qua đây hỏi thăm này chút xíu. Tôi đứng bên đây. Từ từ người ta mắc cỡ. Không có đó. Thoải mái nha. Dạ. Giống anh em trong nhà gặp nhau thôi. Mặt anh nhìn thấy không giống anh em mà. Ngoài ra những cái món ăn mà ở chợ mình có và tất cả những chợ khác có đó, thì chợ mình có những cái món gì đặc biệt hơn để mà phục vụ khách hàng của Việt Nam mình hay không? Dạ ở đây có đặc biệt là có làm chả quẩy, rồi bánh cam, rồi có nấu bánh canh tươi mỗi ngày nữa. Làm tại chỗ à? Dạ đúng rồi. Ồ, đây giống như là một cái khu này là tiểu nhà hàng. Dạ.
Để khách vô đây đi chợ cái đói bụng ăn luôn. Dạ. Biết kinh doanh quá. Vậy đó tiền để đâu cho hết. Vậy. Tình cờ Vân Sơn với Bảo Trung ghé ngang cái chợ Phan Thiết của mình, thấy là một ngôi chợ Việt Nam, thành ra muốn ghé vào để tìm mua mì gói, mua phở về để nhiều khi anh em đi đường mà không có đồ ăn Việt Nam đó. Anh Trung thì thích ăn Việt Nam lắm, thành ra anh muốn vô tìm mà tình cờ gặp được người chủ nhân như vậy. Thành ra Vân Sơn muốn xin được phép mang cái hình ảnh phỏng vấn ngày hôm nay đến với lại trong cái phần tài liệu của Vân Sơn để mà gửi đến người Việt Nam ở khắp nơi trên thế giới, để biết được rằng ở ngay thành phố nhỏ như thế này mà cũng có ngôi chợ Việt Nam khang trang, sạch sẽ, lịch sự và nhất là có ông bà chủ nhỏ nhắn xinh tươi như thế này. Không thiệt chứ, anh bất ngờ lắm á. Bước vô thấy em là chủ, anh bất ngờ lắm. Anh tưởng chủ đây già lắm chứ, hay là lớn tuổi người đàn ông gì đó. Không ngờ bà chủ trẻ đẹp. Muốn hỏi gì nữa không? Muốn hỏi bánh canh nấu xong chưa thôi. Sơn, đâu hả? Nhà thờ. Nhà thờ gì? Đâu có đạo đâu. Đâu có vui đâu. Chỗ này không có gì vui hết trơn á. Nhưng mà chính những cái chỗ không vui tôi muốn dắt anh đi. Chỗ tu hả? Không có. Anh vô đây đi anh mới thấy được. Đây là một cái nơi rất là hay. Đây là cái ngôi nhà thờ mà của cộng đoàn giáo xứ Trinh Vương Việt Nam mình xây dựng nên. Và anh vô đây để cho tinh thần của anh, tâm hồn của anh nó lắng động lại, nó bình yên lại một xíu. Ok? Thôi đi vô đi đã lạnh. Nhìn thấy tiếc là tôi lạnh rồi. Tình cờ con chạy ngang đây con thấy cái nhà thờ đẹp quá. Thưa mà đâu đẹp không? Dạ. Tại cha không biết đâu, cha nhìn hoài cha không thấy đẹp chứ con lâu lâu con thấy đẹp lắm. Như là cha biết không, tại bữa hôm đi ngang tuyết nó rơi đó. Rồi cái ngoài sân nhiều là tuyết trắng hết, rồi cái nhà thờ, rồi đẹp nhất là cái tên mà nhà thờ giáo xứ Trinh Vương. Nó đó là cái tên nhà thờ mà của Việt Nam mình, thành ra nó là một cái nhà thờ đẹp nhất trong lòng của con ở đây. Cảm ơn anh. Dạ, con nghe nói là sang năm sau thì cha không còn ở giáo xứ này nữa. Rồi cha bỏ tụi con, cha đi đâu? Đâu có bỏ anh được đâu. Luôn luôn xem phim của anh. Tụi con cũng cảm ơn cha rất nhiều. Đã thứ nhất là đến đây làm phiền cha trong cái lúc mà cha làm lễ. Và thứ hai là tụi con cũng xin phép được mang những hình ảnh của giáo xứ Trinh Vương của mình, mang hình ảnh của cha, phỏng vấn ngày hôm nay của cha, của tất cả anh em ở đây để mà gửi đến cho đồng bào Việt Nam chúng ta ở khắp nơi trên thế giới biết được rằng ở ngoài thành phố Chicago, cách gần 1 tiếng đồng hồ, ở một cái nơi mà rất ít người Việt Nam mà lại có một cái nhà thờ do chính người Việt Nam chúng ta xây dựng nên, một cái nhà thờ rất đẹp được mang tên là nhà thờ giáo xứ Trinh Vương, và có cha ở đây là cha Nguyễn Huy Quyền. Uy đâu. Con biết mà tại con không muốn nói vậy đó. con muốn nói là cha Nguyễn Huy Quyền là tại vì cha đã ở cái giáo xứ này 30 mấy năm nay rồi, rất là uy quyền. Không có nói con nói dẫn chơi thôi. Cảm ơn Văn Sơn. Dạ. Xin phép cha cho con làm được những cái điều mà con mới vừa thưa với cha. Okay. Dạ, cũng nhân dịp đầu năm tụi con nghệ sĩ cũng chúc cha và cùng giáo xứ được dồi dào sức khỏe. Dạ. Bảo tồn văn hóa của Việt Nam ha. Dạ, cảm ơn cha nhiều lắm. Dạ. Đó, của giáo xứ Trinh Vương. Quán tình. Thường những cái giáo xứ mà của người Việt Nam mình xây dựng nên đó
Thì những ngày lễ như thế này nè thì có phần nấu đồ ăn, thức uống. Thứ nhất là có đồ ăn Việt Nam, thứ hai là ngồi hàng nguyên tâm sự với nhau, và thứ ba quan trọng nhất là để gây quỹ, để giúp cho những cái lũ lụt, những cái cần thiết về vấn đề tình thương. Đây là quán tình. Vào thăm quán tình. Tuần thì chúng tôi thay đổi, nhưng mà vì món phở là món phở chính, nhưng mà chúng tôi sẽ thay đổi như là tuần này có hủ tiếu và phở, thì tuần sau có bún măng vịt và phở, thì tuần sau kia nữa có bún bò và phở. Món phở chuyên môn là nghĩa là chính, nhưng mà chúng tôi thay đổi món. Quán trời ơi, nhiều món hết trơn. Có nghĩa là cái quán tình này đó không phải là một cái menu đó mà xài hoài. Món phở là chính, mà tất cả những cái món vòng vòng đó là nó đổi. Nếu như mà không có phục vụ cho giáo sứ Trinh Vương này đó thì có ra ngoài kia có thể mở lương nhà rất là ngon. Mua gì anh lấy luôn. Anh không bán, anh free, không bán, không đồng. Lái xe khoảng 4 tiếng về hướng Bắc từ thành phố Chicago, chúng ta sẽ đến thành phố Milwaukee của tiểu bang Wisconsin, là một tiểu bang nằm về hướng Bắc của miền Trung Tây Hoa Kỳ. Có dân số gần khoảng 6 triệu người, với 150.000 dân châu Á, và theo một thống kê không chính thức thì chưa đến 10.000 người Việt Nam đang làm ăn và sinh sống trên toàn tiểu bang Wisconsin. Miller Beer là một sản phẩm bia nổi tiếng của nước Mỹ và trên toàn thế giới. Tổng hành dinh của công ty Miller Beer nằm ở thành phố Milwaukee. Vân Sơn và anh Bảo Trung có dịp ghé thăm nhà máy Miller Beer để tìm hiểu thêm về bia được thực hiện và sản xuất như thế nào. Hiện tại thì chúng ta đang ở trong nhà máy Miller Beer. Ở đây là cái khâu packaging. Ở đây chúng ta thấy là mỗi một ngày như thế này, cái nhà máy Miller Beer có thể packaging 500.000 case bia để sản xuất ra ngoài. Ở đây có những cái máy nó có thể đóng chai mỗi một phút như vậy là 1.500 bottle, 1.500 chai bia, hoặc là lên đến 2.000 can, 2.000 lon bia cho một cái máy một phút. Nhà máy Miller Beer nó có xuất phát từ ở ngay tiểu bang này, và Miller Beer hiện tại là một trong những loại bia rất là nổi tiếng của Mỹ, và rất là nhiều người Việt Nam chúng ta uống Miller Beer, nhất là Miller Lite. Anh Bảo Trung thích bia này không? Thích. Thì nó nhẹ đó, uống lâu say. Mà vô đây là nãy giờ thấy nhìn là uống say rồi. Hiện nay thì Vân Sơn, Bảo Trung cùng với anh Ngân. Anh Ngân là chủ nhân của phở Việt tại thành phố Milwaukee của tiểu bang Wisconsin. Anh Ngân đã đưa Vân Sơn cùng với anh Trung, với là tất cả phái đoàn của anh em đến thăm nhà máy Miller Beer. Nhà máy Miller Beer sau khi ghé thăm thì chúng ta biết được là nơi đây có lịch sử khoảng 150 năm về trước, của một người Đức có nghề nấu bia đến định cư tại Mỹ và đã thành lập nhà máy bia tại đây. Và hiện nay Miller Beer là một trong những hiệu bia nổi tiếng của Hoa Kỳ và sản xuất đi khắp nơi trên thế giới. Mỗi một ngày chỉ nhà máy Miller Beer ở đây thôi, họ đã sản xuất đến 500.000 case, có nghĩa là 500.000 thùng bia, mỗi thùng vậy là 24 chai. Tưởng tượng đi, 500.000 thùng bia chỉ có một nhà máy đây thôi. Thì chúng ta cứ tưởng tượng là trên toàn nước Mỹ có bao nhiêu nhà máy Miller Beer. Mỗi một case như vậy là chỉ lời 1 đồng bạc thôi. Mỗi nhà máy đây không là lời 500.000 đồng một ngày. Thôi thì chúng ta nâng ly chúc mừng nhà máy Miller Beer và mừng ngày gặp anh Ngân. Ok. Mừng nhà máy bia mỗi một ngày có 500.000. Mà mình không có đồng nào hết. Miller Beer nha. Ok. Vô 100% đi. Thôi. Từ từ. Mọi người vô đi chứ. Đấy, đi.
Thôi đừng vụ, đừng vụ. Đừng vụ. Còn lái xe. Còn lái xe. Ai lái? Tiểu bang Wisconsin là tiểu bang đứng đầu nước Mỹ trong việc sản xuất bắp ngô, cranberry, các loại đậu và đặc biệt nhất là nhân sâm, hay còn được gọi là sâm Hoa Kỳ. Tại đây đã sản xuất 97% sâm Hoa Kỳ của toàn quốc gia, và hầu hết tất cả những loại sâm Hoa Kỳ đã được sản xuất tại Marathon County của tiểu bang Wisconsin. Từ ở thành phố Milwaukee, mấy anh em phải đi gần 4 tiếng đồng hồ mới lên tới thành phố này được gọi là thành phố Wausau. Thành phố Wausau là một thành phố có rất nhiều trại sâm Hoa Kỳ. Và đây, theo như Văn Sơn được biết, là một trong những trại sâm lớn nhất của Hoa Kỳ. Có nghĩa là nơi đây trồng, thu mua và bán, xuất khẩu. Không phải là chỉ ở trong nước Mỹ không, ở trong nước Mỹ là chỉ có 1/4 thôi. Bán ra khắp thế giới là tới 3/4 lần. Thành ra chúng ta vào thăm cái nơi sản xuất sâm Hoa Kỳ lớn nhất của Hoa Kỳ, coi nó kỳ tới cỡ nào. Nghe nói sâm này rất tốt. Đương nhiên. Nếu ăn sống nó được cười. Cô Victoria mới cho Văn Sơn biết đó, đây là cái farm, cái trại nuôi sâm. Sâm trồng khi mỗi khi trồng á thì cái vùng đất đó sâm chỉ trồng được một lần thôi. Có những lần họ thử đó, sau 50 năm sau trồng lại cây sâm ở ngay cái nơi mà đã thu hoạch cây sâm rồi thì cây sâm nó vẫn không thể nào lên được. Nó có hai lý do. Lý do thứ nhất đó là sau khi trồng cái cây sâm mà thu hoạch cây sâm rồi đó thì cây sâm nó hút tất cả những cái chất bổ của đất ở vùng đó. Thành ra cái đất ở đó nó không thể nào nó nuôi để lớn một củ sâm thứ hai được. Và cái lý do thứ hai mà cây sâm nó không trồng lại được chỗ đó là khi mà cây sâm nó lớn lên thì nó thảy ra một cái chất đó để nó protect, để nó bảo vệ cái củ sâm của nó, những cây sâm khác nó không lấn vô được. Thành ra cái cây sâm mà trồng lần thứ hai ở ngay cái khu đất đó thì nó vẫn còn cái chất đó nằm ở đó, thành ra củ sâm nó không bao giờ nó lớn lên được. Trồng sâm lần đầu tiên Văn Sơn mới biết được là cái cây sâm nó trồng khó như vậy. Có rất là nhiều văn phòng của hãng sâm này, nhưng mà chỉ có một nơi là trồng sâm được là ngay tại đây. Tại vì ở đây đó, cũng như Văn Sơn nói là ở đây là có nhiệt độ và có một cái loại đất nó rất là thích hợp với sâm. Đất thích hợp với sâm và cái nhiệt độ nắng đủ và tuyết cái mùa lạnh đó nó phải có 120 ngày below 32 độ F hoặc là 0 độ C thì nó mới nuôi dưỡng cây sâm. Nắng và lạnh cũng như là cái đất, tất cả mọi thứ nó đầy đủ nhiệt độ, nó tạo một cái điều kiện thật là tốt cho cây sâm nó sinh nở. Cây sâm phải trồng 4 năm trở lên thì mới thu hoạch được củ sâm được, từ 4 cho tới 5 năm. Cái cách mà chúng ta để nhận định biết được là củ sâm nó có bao nhiêu tuổi đó là chúng ta nhìn trên cái cuống của cái củ sâm. Mỗi một năm nó chỉ ra một cái nhánh mà thôi, thành ra cái đó kêu một cái nóc. Mỗi một cái nóc như vậy đó là chúng ta nhìn thấy nó có bao nhiêu cái nóc đó, bao nhiêu cái gai ra đó thì nó có bao nhiêu tuổi. Thì cái củ sâm này nó là 10 tuổi, nó có 10 cái nóc ở đây. Và có những củ sâm ở bên này nè, nó lên tới cả 100 tuổi lần. Cái củ sâm này nó trên 100 cái nóc, có nghĩa là cái củ sâm này là củ sâm tự nhiên tìm được ở rừng Wisconsin, và cái củ sâm này nó hơn 100 tuổi. Những củ sâm này là 70-80 tuổi hết. Và những củ sâm như vậy nè thì cái tính là cái lượng cân của nó đó, giống như mình cân đó thì nó còn mắc hơn là vàng nữa. Và một cái điều đặc biệt nữa là có một cái củ sâm World Record, có nghĩa là kỷ lục thế giới luôn. Củ sâm nặng hơn 2 pound nằm ở đây. Cái củ sâm này được lấy giống từ ở cái trại này, nhưng mà mang qua bên tiểu bang Washington State để mà trồng. Thì cái người trồng đó cứ mỗi một năm như vậy họ đào cái củ sâm đó lên, họ đào cái cây sâm đó lên, họ bỏ vào vùng đất khác. Thành ra mỗi lần làm như vậy đó thì cái củ sâm nó càng lớn hơn. Thì cái củ sâm này là World Record, có nghĩa là nó nặng hơn 2 pound, nặng hơn 1 kg. Cái củ sâm này là sâm lớn nhất thế giới. Theo như cô Victoria vừa nói với Vân Sơn đó thì củ sâm của sâm Hoa Kỳ và sâm của châu Á nó khác nhau như thế nào? Thì theo một số người họ nghiên cứu về sâm đó thì họ có kết luận rằng ngày xưa đó cái vùng đất mà sâm nó mọc được đó nó nằm ở một chỗ, nhưng mà khi trái đất nó tách ra thành châu Á, châu Mỹ, tất cả những châu khác nhau thì củ sâm nó cũng bị tách ra theo. Thì từ đó đó cái âm dương của củ sâm nó cũng khác nhau.
thì củ sâm bên châu Á đó thì nó có nhiều dương hơn, có nghĩa là củ sâm châu Á nó nóng hơn, và củ sâm ở bên Mỹ đó nó âm nhiều hơn, nó mát hơn. Thành ra khi mà người ta bị lạnh trong người thì người ta nên dùng sâm của châu Á để cho cơ thể nó ấm lại. Nhưng mà nếu mà người ta bị nervous nhiều quá, người ta bị nhiều energy trong người quá, thì người ta uống sâm Huy Kỳ thì sâm Huy Kỳ sẽ cool down với người mình xuống. Thành ra theo như cô Victoria nói đó thì người ta nên dùng sâm Hoa Kỳ và sâm châu Á hai loại cùng một lúc, để khi nó vào cơ thể của chúng ta thì nơi nào nóng thì nó đưa cái lạnh đến, và nơi nào lạnh thì nó sẽ đưa cái nóng đến. Đó là cái the best khi mà chúng ta dùng sâm. Nó khác với Vân Sơn nghĩ từ trước đến giờ, hay là người Việt Nam chúng ta nghĩ từ trước đến giờ là sâm, người ta nói đó là sâm Huy Kỳ uống vô nó bổ mà nó mát, nhưng mà sâm châu Á đó, sâm Đại Hàn đó uống vô nó bổ mà nó nóng. Không phải là vậy. Sâm của Huy Kỳ là sâm âm và sâm của châu Á là sâm dương. Bữa nay đã không? Khí trời ấm áp phải không? Bữa nay là mới dám xuống xe nè. Tại vì đó là tháng trước đó Văn Sơn với Bảo Dung có tới đây, nhưng mà không dám xuống xe tại trời lạnh quá. Hôm nay tới đây thấy nhộn nhịp xe buýt thì rất nhiều, du khách thì quá đông. Đúng là những ngày nắng đẹp. Vân Sơn và Bảo Dung đã trở lại với lại Chicagoland lần thứ 2. Bây giờ là đã gần cuối tháng 4, bước vào đầu tháng 5. Khí trời đang ở một cái không khí rất là mát mẻ, đang ở trong khí mùa xuân, đúng không? Phía sau của Vân Sơn và Bảo Dung đó là Set Aquarium, là một cái hồ cá. Ở trong này nó có cái hồ cá đó, cái hồ cá nước chứa đến 5 triệu gallon nước, là khoảng chừng 20 triệu lít nước. Uống lâu hết lắm à? Không uống gì hết cái hồ cá này. Bởi nó nhiều nước vậy, trong này có đến 25.000 con cá. 25.000 con cá của nhiều chủng loại khác nhau. Và nơi đây, cái hồ cá này được xây dựng vào những năm 1930, và hiện tại nó vẫn là một trong những cái hồ cá lớn nhất thế giới và thu hút nhiều khách du lịch nhất trên thế giới. Anh biết mỗi một năm ở đây đón đến 2 triệu khách du lịch. Thành ra hôm nay chúng ta thấy rất là nhiều xe school bus nè, có nghĩa là xe bus của trường học, và tất cả những xe bus của những đoàn khách du lịch, họ đưa đến đây để thăm cái hồ cá này. Bây giờ mình muốn tham quan hồ cá được không? Anh vô muốn tìm bà con anh chứ gì? Mấy cá mỏ nhọn nhọn phải không? Bà con phải không? Ok, let's go. Khi anh đứng ở cái tượng này nè, anh nhìn thấy thằng cha này ôm con cá mà con cá nó phun nước vậy đó, thì nó nói là ý nghĩa gì? Con cá đang ói. Sao ói? Tay này xấu quá. Hay, đúng rồi. Ở đây có hình của anh Trung hồi nhỏ nè, hình của anh Trung nè, hồi trẻ nè, anh Trung hồi trẻ nè. Tướng đẹp quá, tướng đẹp. Trong vui đấy có khỉ, cái vui là nó coi. Vân Sơn và Bảo Trung mới vừa ở trong hồ cá gọi là Set Aquarium, mới vừa tham quan nó xong, thì Vân Sơn thấy rằng cái thế giới này nó kỳ diệu quá, làm cho Vân Sơn chợt nghĩ rằng trong cuộc sống này không phải chỉ có mình cá nhân mình, không phải chỉ có loài người chúng ta đang sinh sống ở đây, mà còn có những loài vật, rất là nhiều loài vật kỳ diệu, rất là nhiều loài thực vật đang sống ở dưới biển, đang sống xung quanh ta, mà chúng ta cần phải bảo vệ nó, đúng không? Làm gì trầm tư với Tôi nghe anh nói cũng có lý. Tôi vô tôi coi rồi, tôi xem rồi. Tôi thấy xung quanh mình nó có nhiều loại động vật quá. Nhất là cá nó có nhiều con lạ lắm. Mà tôi chưa kịp thưởng thức. Thì anh mới vừa xem xong đó, thưởng thức rồi. Không, ý tôi nói là chưa có nhậu hết á. Vô đóng coi màu nhiều quá. Chả mà bây giờ nó bậy. Kính thưa quý vị, kế bên cái Set
Aquarium là Field Museum, là một cái bảo tàng diện. Nơi đây lưu trữ những cổ vật và những xương động vật hóa thạch hàng trăm triệu năm về trước. Nơi đây nói lên cái sự tiến hóa của trái đất và sự tiến hóa của con người chúng ta. Bây giờ mời quý vị cùng với lại Vân Sơn và Bảo Trung chúng ta ghé thăm Field Museum. Nói thòng cho nổi, tôi đang coi con này nó dữ quá, nó là nói thòng. Cái con này nó dữ lắm. Con này là con T-Rex, là một trong những loài khủng long mà dữ nhất của thời đại khủng long. Cái con này nó được đặt tên là Su. Tên Su là tên của một người đã tìm ra cái bộ xương hóa thạch của con khủng long này. Và người ta đã ước đoán là nó sống hồi 67 triệu năm về trước. Lâu quá. Cái bộ xương này đó, hiện tại người ta đo được cái chiều dài của nó là 42 feet, là khoảng chừng 13 mét. Và chiều cao của nó là 13 feet, là có nghĩa là khoảng chừng 4 mét. Cái con này đó ha, nếu mà hiện nay mà nó còn sống á, là anh đừng có nói là anh nhậu nó. Nó nhậu anh. Kính thưa quý vị, đây Vân Sơn. Đây là con sơn dương. Đây là tất cả những cái con vật thật và được ướp xác bằng một kỹ thuật rất là cao. Hầu như tất cả những cái loài động vật mà có ở trên thế giới hầu như là có ở đây hết. Sơn dương, ngựa rằn, con khỉ. Wow. Nè, đủ loài khỉ tất cả. Nhiều quá. Có heo rừng. Heo rừng này thấy không? Wow, đẹp quá. Đây nhậu được không? Cái sừng con tê giác nè. Đây nè, là con tê giác nè. Mà cái sừng con tê giác bây giờ nó là mắt hơn vàng. Mà chắc chắn đây là sừng giả rồi. Thì... sừng thiệt đâu có vấn đề đó. Không, sừng thiệt. Em biết không? Hiện tại bây giờ tất cả những cái bảo tàng diện mà có chân sừng tê giác đó, là mấy cái tay kia nó như bắt đầu mà nếu mình để chân ở ngoài mà không có cử chiến, không có này nọ nữa là vô nó ăn cắp. Thành ra cái sừng tê giác bây giờ hiện nay là nó mắt hơn vàng luôn. Bất cứ cái viện bảo tàng nào cũng có điều đặc biệt của nó. Từ nãy giờ khi mà Vân Sơn với Bảo Trung đến thăm viện bảo tàng này đó thì Vân Sơn rất là thích thú với lại cái bộ thú nhồi bông của nó. Nhưng riêng tôi chỉ thích là bộ xương khủng long. Sao vậy? Tại vì nó đầy đủ, nó gần 90% rồi. Mà chưa bây giờ mình tìm thấy được nữa. Dạ. Thành ra khi mà quý vị có dịp ghé đến Chicago, quý vị cũng nên ghé đến Field Museum để vào đây tham quan một lần cho biết là thế giới có nhiều điều kỳ lạ lắm. It's one small step for man, one giant leap for mankind. 3, 2, 1, loud. Oh yeah. Hiện tại thì Vân Sơn và Bảo Trung đang ghé thăm một cái viện bảo tàng về khoa học kỹ thuật. Nơi đây đã trưng bày tất cả những cái phát minh, những cái sáng chế của con người. Từ chiếc xe ngựa đến chiếc xe hơi, đến kỹ nghệ về xe lửa, về tàu hỏa, về máy bay. Và hiện tại thì Vân Sơn và Bảo Trung đang ở trong một cái nơi được trưng bày những thành tựu của con người, những phát minh của con người về sự chinh phục không gian. Có nghĩa là phát minh về máy bay, về những chiếc phi thuyền Apollo, những phi thuyền con thoi đã chinh phục mặt trăng, đã khám phá ra vũ trụ. Rất là lý thú. Coi nè. And loud. Bài thấp quá. Cái này là Apollo 8 nè. Không. Dạ. Hồi xưa đó ha, khi khoa học kỹ thuật chưa có tiến bộ đó, thì tất cả những hiện tượng thiên nhiên xảy ra với con người, với trái đất chúng ta, như là sóng thần, như là núi lửa phun, như là sấm sét, như là tất cả mọi thứ, thì con người ta hay đổ thừa cho đó là thần thánh làm ra như vậy. Nhưng mà kể từ khi khoa học kỹ thuật
phát minh được, tiến bộ được, thì hiện nay tất cả những nhà khoa học đã nghiên cứu về những hiện tượng thiên nhiên đó, như là sóng thần, như là núi lửa vung, như là twister, như là những cơn tróc xoáy chẳng hạn. Đi con. Sau khi ghé thăm Museum Science and Industry, có nghĩa là Viện Bảo tàng về khoa học và kỹ nghệ, thì chúng ta mới thấy được rằng chỉ mới hơn 100 năm nay thôi, khoa học, kỹ nghệ, những khám phá của con người đã tiến bộ vượt bậc. Chính nhờ những sự khám phá như thế này thì người ta mới nghiên cứu được những hiện tượng thiên nhiên, những thiên tai đã xảy ra cho quả địa cầu này, cũng như những phát minh để phục vụ cho đời sống của con người. Vân Sơn nghĩ rằng nếu mà chúng ta có dịp ghé Chicago, chúng ta nên ghé ngang Museum of Science and Industry, có nghĩa là Viện Bảo tàng về khoa học và kỹ nghệ, để xem qua một lần cho biết. Và nhất là nên đưa con em của chúng ta ghé thăm để con em chúng ta có thể mở mang đầu óc và kích thích về sự khoa học và kỹ thuật của con em chúng ta. Có thể sau này, sau một lần ghé đây thì các em sẽ trở thành những nhà khoa học tương lai. Đố anh cái con này nè là đực hay cái? Đố giá kìa cha. Đố anh á. Để từ từ đi kiếm coi. Kiếm cái gì? Kiếm coi con đực hay cái. Giờ ông đâu biết đực hay cái? Giờ ở đâu không biết đực hay cái? Giờ ông đây biết đực hay cái nè. Con này con cái. Tại sao cái? Tại vì không có. Tôi kiếm cùng cái giờ không thấy đực. Ok. Con sư tử này là con sư tử đực. Tại sao đực? Tại vì con sư tử đực nó mới có cái bờm. Con sư tử cái nó không có cái bờm. Ok. Chứ Dạ. đâu phải là đố đực hay cái là đi dòm kiếm ở dưới. Tới giờ mới trên là tao biết rồi. Kính thưa quý vị, Vân Sơn và Bảo Trung đang ở The Art Institute of Chicago. Chúng ta có thể coi như là một cái viện bảo tàng của những bộ môn nghệ thuật như là tranh ảnh nè, điêu khắc nè, fashion nè. Nơi đây là một nơi đáng ghé khi chúng ta ghé đến với thành phố Chicago. Vì cái viện bảo tàng này là viện bảo tàng lớn thứ hai của nước Mỹ, chỉ sau một cái viện bảo tàng ở New York mà thôi. Và càng đáng đến hơn nữa bởi vì đây là cái nơi hò hẹn đầu tiên của ông bà Tổng thống Obama. Oh yeah. Yes, anh biết tại sao không? Sao? Khi mà ông Tổng thống Obama có một cuộc phỏng vấn hỏi là lần đầu tiên mà ông hò hẹn với lại bà xã của ông, là người yêu của ông lúc đó, sau này trở thành bà xã của ông là đệ nhất phu nhân đó, là ông hò hẹn ở đâu? Thì ông nói là tôi hẹn người yêu của tôi lúc đó ở tại The Art Institute of Chicago. Thì người ta mới hỏi là lý do tại sao mà ông lại hẹn người yêu của ông ở chỗ đó để làm gì? Ông nói là tôi muốn chứng tỏ cho nàng thấy là tôi là người có trình độ văn hóa và có trình độ nghệ thuật. Và hai người đến đây đi coi tranh ảnh, và đó là cái cuộc hẹn hò đầu tiên của ông bà Tổng thống Obama, hiện đang là Tổng thống của đất nước Hoa Kỳ của chúng ta. Bây giờ tôi muốn hò hẹn với anh, đi vô đây được không? Đâu? Vô đây nè. Đi. Sau đó thì anh trở thành bà Tổng thống. Hiện tại thì chúng ta đang ở trong một cái phòng trưng bày tất cả những pho tượng và những cổ vật của nền văn hóa Ấn Độ, nói về những tôn giáo của văn hóa Ấn Độ. Trong đó có Ấn Độ nè, Bangladesh, Thái Lan, Miến Điện và những nước lân cận ảnh hưởng miền văn hóa của Ấn Độ. Những cổ vật ở đây có khoảng từ 100 năm cho tới khoảng chừng 2.000 năm trước. Rất là nhiều cổ vật, rất là đáng quý.
chứ. Giống xe bus Việt Nam không? Giống. Nó chạy vòng vòng thành phố này mình coi hết trơn luôn. Yeah. Là đỡ kẹt xe. Đúng không? Tại vì á thường đó là thành phố Chicago là một trong thành phố mà kẹt xe và bận rộn nhất trong những thành phố của nước Mỹ. Thành ra người dân Chicago họ mà đi xe trong thành phố á thì thứ nhất là kẹt xe, thứ hai gửi xe mất tiền. Thành ra 80% của người dân thành phố Chicago là họ đi xe lửa điện như thế này. Mà xe lửa điện như thế này cũng được gọi là xe Metra. Anh biết công ty Metra đó vào năm 2009, 2010, 2011 mỗi một năm như vậy đó là họ chở từ 85 triệu người cho tới 100 triệu người một năm. Một năm là chở di chuyển như thế này nè. Điểm độc đáo lắm. Thành ra một cái phim mà gần đây tất cả mọi người đều coi và đều thấy được đó là cái phim Spider-Man. Thì á, anh nhớ là cái lúc mà Spider-Man đứng ở ngay trước cái chỗ của xe train mà bắn nhện ra, nó bắn bật ra hai bên tường đó là dùng cái đường xe train của thành phố Chicago để quay cái bối cảnh đó. Thành ra nếu mà rành đường và biết cách đi xe train, nghĩa là đi Metra thì rất là tiện lợi. Bây giờ tôi dắt anh đi ăn một cái đồ ăn của thành phố Chicago rất là ngon. Đó là pizza. Nữa pizza nữa. Pizza hoài vậy? Ngon lắm. Yeah. Ở thành phố Chicago, buổi trưa anh Bảo Trung đói bụng, muốn đi ăn, không biết đi ăn ở đâu. Thành ra Vân Sơn đề nghị anh Bảo Trung đi ăn pizza. Nhưng mà tôi hỏi anh, pizza ở đâu cũng có hết, tại sao phải ăn ở Chicago? Tại vì á, pizza đồng ý với anh Trung là ở đâu cũng có hết. Nhưng mà pizza ở Chicago mà ở ngay cái tiệm Chino East Pizza nó rất đặc biệt. Tại vì đây là một cái món pizza của Chicago. Nó sẽ khác với tất cả những pizza của những tiểu bang khác. Tôi muốn thử cho biết nó khác chỗ nào. Đúng, tại vì Vân Sơn cũng nghe nói rất là đặc biệt, cũng muốn thử cho biết. Thành ra Vân Sơn muốn mời Bảo Trung với lại tất cả quý vị vào Chino East Pizza ăn thử cái pizza của Chicago như thế nào mà họ nói là rất đặc biệt. Ok, Chino East Pizza được bắt đầu thành lập vào những năm 1966 bởi hai người bạn, lúc đó là hai người tài xế taxi. Giống như mình giờ đó. Và hai người bạn này đã bắt đầu phát triển cái ngành nghề của mình bằng cách là mua nhiều công ty taxi để mà thực hiện ước mơ làm giàu của mình. Nhưng mà họ bị trục trặc bởi cái giờ cao điểm, có nghĩa là giờ kẹt xe nhiều quá, thành ra cái ngành nghề taxi nó không phát triển. Lúc đó họ mới nghĩ là họ sẽ mở một cái tiệm ăn. Thì ý định thành lập tiệm ăn pizza bắt đầu có từ đó. Và hai người bạn này đã thành lập cái tiệm ăn pizza được gọi là Chino East Pizza. Và đặc biệt là những cái pizza ở đây nó khác với là những cái pizza ở trên khắp nước Mỹ. Và cái bánh pizza mà deep pizza đó nó trở thành một cái signature, trở thành một cái style, trở thành một cái đặc biệt của pizza Chicago. Oh man. Rồi, thấy yêu. Gotta get to all the leftovers here, bud. Right here. Mình đang chờ cái này. Quý vị thấy không? Cái bánh, cái crust á, cái bánh của nó không phải là nó nằm dẹp giống như cái bánh kia mà nó cao như này, nó cao lên hơn không riêng. Ok. Cái này là cái signature, cái này là cái mà người dân sống ở Chicago sau khi ăn cái bánh pizza này rồi đi khỏi Chicago không bao giờ quên được cái bánh pizza, không bao giờ quên được cái kiểu ăn này, không bao giờ quên được cái mùi vị này. Tại vì nó ăn không phải bằng tay, mà phải ăn bằng muỗng và nĩa. Chứ cái này sao cầm tay ăn được? Đó, bây giờ mình thử nha, mình thử nha. Chịu khó nha, chịu khó giờ mình đừng ăn nha. Ui cha. Chi nào. Perfect. Cái bánh pizza này ăn giống như mình ăn spaghetti vậy đó. Nó sốt nhiều như vậy đó, thành ra mình ăn nó juicy mà nó vô ngọt ngào lắm, nó không có bị khóc cổ, nó không có bị khô cổ nè, coi nè. Đó, coi nè.
Ngon lắm. Ngon không? Ngon lắm. Ngon hết này luôn đi. Thành ra có dịp đi mình mới thấy thức ăn trên thế giới phong phú, rất phong phú. Pizza thôi cũng rất là nhiều loại pizza khác nhau. Con Sơn đã từng đi qua bên châu Âu ăn pizza bên Đức, bên Pháp, bên Ý, từng đi khắp tiểu bang nước Mỹ và từng ăn nhiều loại pizza khác nhau. Nhưng mà mỗi một cái loại nó có một cái hương vị khác nhau và mỗi một cái loại như vậy nó có một cái kiểu ăn khác nhau. Nhưng mà lần đầu tiên con Sơn ăn được cái bánh pizza mà nó có nhiều sauce, nó có nhiều nước và một cái bánh pizza đặc biệt là ăn bằng phải ăn bằng dao và bằng đĩa. Thì Vân Sơn cho điểm, nếu mà cho điểm từ 1 cho tới 10 thì Vân Sơn cho nó 9 điểm, bởi vì nó rất ngon. Và đó là lý do tại sao người dân lớn lên ở Chicago sau khi ăn cái bánh pizza này rồi không thể nào quên được cái hương vị, cái mùi vị và cái cách ăn của nó. Chicago is pizza, rất ngon. Là hình của gia đình ông Barack Obama. Ông Barack Obama có vợ và có 2 đứa con gái. Ông cũng giống Vân Sơn, có vợ và có 2 đứa con trai. Như vậy ông kia làm tổng thống. Mà tôi không làm tổng thống. Nhưng mà ông Barack Obama ông làm tổng khẩu. Ông Barack Obama